có đứa cháu ở quê, nhà cháu rất nghèo. Khi hỏi kinh tế thế nào, cháu nói: ổn chú ạ, ruộng cấy đủ thóc ăn quanh năm, mảnh vườn sau nhà mùa nào cũng có rau, chả thiếu thứ gì. À, mà tháng 9 này cô tí nhà cháu đến trường, cháu đang thiếu tiền để mua cho nó một đôi dép. Số tiền mà cô cháu này thiếu chỉ là mấy chục ngàn. Tôi nhớ tới một người bạn cùng quê, hiện sống ở Hà Nội. Gia đình anh khá giả hơn. Vợ chồng anh có 2 cậu con trai. Họ đã lo được cho đứa lớn du học ở Mỹ. Giờ họ phải lo cho đứa nhỏ cũng được du học như anh nó. Số tiền họ thiếu mỗi năm là hàng tỷ đồng. Có cái gì đó như là nghịch lý. Người nghèo thiếu ít hơn, người khá giả thiếu nhiều hơn. Khi đi bộ, bạn thiếu xe đạp. Khi có xe đạp, bạn thiếu xe máy. Khi có xe máy, bạn thiếu ô tô. Khi chưa có nhà, bạn chỉ thiếu tiền mua căn hộ. Khi có căn hộ rồi, bạn sẽ thiếu tiền mua biệt thự. Càng giàu, cái thiếu càng lớn hơn, cho tới khi bạn ngộ ra đạo lý, biết đủ là đủ. Tuy nhiên, không dễ ngộ ra đạo lý này. Chính lòng tham vô đáy của con người là trở ngại lớn nhất. Như câu chuyện ngụ ngôn sau đây. Chuyện kể rằng một vị tướng quân có công lớn, được vua ban thưởng theo cách sau: cho phép tướng quân một người một ngựa, phi liên tục không nghỉ. Ngựa phi tới đâu thì đất vua ban tới đó. Và thế là vị tướng quân này đã lên ngựa, phi liên tục trong nhiều ngày không nghỉ. Ngựa của ông đã đi qua những vùng đất bao la rộng lớn. Ông thấy đất vẫn chưa đủ rộng, phi tiếp. Khi người và ngựa đã rất mệt, ông vẫn cố gắng. Ông muốn lãnh địa của mình phải rộng lớn hơn nữa. Cuối cùng, sức lực cũng cạn kiệt. Cả người và ngựa đã gục ngã xuống đất. Trước khi trút hơi thở cuối cùng, ông mới hiểu ra rằng thực ra mình chỉ cần có 6 tấc đất. Người không biết đủ, dù giàu mà vẫn nghèo. Họ luôn nhìn lên những thứ người khác có mà mình không có. Họ chẳng bao giờ hài lòng với những gì mình đang có. Người biết đủ, dù nghèo mà không nghèo. Họ không dằn vặt vì những thứ mình không có. Thay vào đó, họ trân trọng và hạnh phúc với những gì mình đang có. Tri túc, tiện túc, đại túc, hà thời túc. Biết đủ là đủ, đợi cho đủ thì bao giờ mới đủ.